Trong thời gian chờ đợi One Piece chuẩn bị ra anime lại, thì tôi đã quẫn chí mà chạy đi cày lại toàn bộ các phần movie của Naruto. Và khi coi xong thì nảy hứng với việc xếp hạng. Vậy nên, hôm nay tôi sẽ đánh giá toàn bộ các movie của Naruto theo thứ hạng, từ thấp đến cao, theo ý kiến của tôi. Và đã theo gu cá nhân thì chắc chắn sẽ rất khác với nhiều bạn ở đây. Vậy nên hãy chuẩn bị cho mình một tâm hồn đẹp để xem hết clip này nhé. Đánh giá của tôi sẽ dựa trên nhiều yếu tố như hiệu ứng âm thanh, đồ họa, animation và cốt truyện. Quan trọng nhất thì chắc chắn vẫn là cốt truyện rồi. Ngoài ra tôi cũng sẽ nói sơ qua về điểm số IMDb và doanh thu nhé. Trước khi bắt đầu video hôm nay, hãy like, share và subscribe để Anime Rewind có thể mang đến nhiều nội dung chất lượng hơn nha. Nếu có một cuộc thi movie Naruto dễ bị lãng quên nhất thì Huyền thoại đá Gaelei chắc chắn sẽ là ứng cử viên sáng giá. Đây là bộ phim thứ hai trong loạt movie Naruto nhưng lại mang đến cảm giác đứng giữa lưng chừng, không đủ tệ để bị ghét bỏ nhưng cũng không đủ hay để fan nhắc đến với sự hào hứng. Nội dung movie kể về nhiệm vụ của Naruto, Sakura và Shikamaru điều tra một nhóm ninja bí ẩn. Trong quá trình thực hiện, họ đụng độ Temujin, một chiến binh đến từ vương quốc Du Mục đang tìm kiếm đá Gaelei, một nguồn năng lượng mạnh mẽ có thể thay đổi cả thế giới. Naruto dần phát hiện ra rằng thủ lĩnh của Temujin, Haido, đang âm mưu lợi dụng viên đá này để thống trị thế giới dưới danh nghĩa hòa bình. Cuộc hành trình của Naruto đưa cậu đến với trận chiến quyết định với Haido, nơi cậu phải đối đầu với sức mạnh của đá Gaelei. Với sự giúp đỡ của đồng đội và lòng quyết tâm không từ bỏ, Naruto tung cú Rasengan hạ gục Haido, phá vỡ âm mưu kiểm soát thế giới. Bộ phim khép lại với Temujin nhận ra sự thật về người chủ của mình và quyết định bắt đầu lại với một con đường mới. Hirotsugu Kawasaki cùng Yuka Miyata là hai người phụ trách chính của bộ phim lần này. Bộ phim đạt 6.5 điểm trên IMDb và 6.7 trên MyAnimeList với doanh thu đạt 10,8 triệu USD. Tuy không phải bom xịt, nhưng so với các movie Naruto khác, Huyền thoại đá Gaelei lại không tạo được tiếng vang mạnh mẽ, cả về thương mại lẫn độ yêu thích từ fan hâm mộ. Một trong những yếu tố đáng khen nhất của movie này chính là ý tưởng về nền văn minh Du Mục và nguồn năng lượng đá Gaelei. Bộ phim cũng đã thử nghiệm với một concept khá mới lạ trong thế giới Naruto khi kết hợp yếu tố ninja và khoa học, công nghệ mang lại cảm giác tươi mới so với những movie khác. Dù có ý tưởng hay, nhưng đáng tiếc là bộ phim không tận dụng hết tiềm năng của nó. Nội dung bị kéo dài một cách không cần thiết, khiến nhịp phim trở nên chậm chạp. Nhân vật phản diện chính Haido lại khá một chiều và không có động cơ rõ ràng để trở thành một mối đe dọa thực sự. Tổng thể cốt truyện không có nhiều điểm nhấn, nhân vật cũng không được đào sâu, khiến khán giả xem xong có khi là quên mất luôn. Hơn nữa, cốt truyện movie cũng không liên quan đến mạch truyện chính, nên nếu bạn chưa từng biết đến movie này cũng chẳng có gì lạ. Phần đồ họa của phim tương đối ổn định, với các cảnh chiến đấu được đầu tư tốt. Đặc biệt, hiệu ứng năng lượng của đá Gaelei tạo cảm giác huyền bí và hoành tráng hơn so với các movie cùng thời. Mặc dù bối cảnh vương quốc Du Mục mang đến một màu sắc mới lạ, nhưng phần thiết kế không có quá nhiều chi tiết nổi bật, khiến thế giới trong phim không đủ sức hút để ghi dấu ấn mạnh mẽ. Phần nhạc phim ở mức ổn định, với những bản nhạc nền góp phần đẩy cao cảm xúc trong các trận chiến, dù không quá nổi bật. Tuy nhiên, lại không có ca khúc chủ đề nào thực sự để lại dấu ấn sâu sắc trong lòng người xem. Bù lại, hiệu ứng âm thanh trong các pha giao chiến được chăm chút tốt, từ tiếng va chạm của vũ khí đến âm thanh bùng nổ của các nhẫn thuật, giúp tăng cường cảm giác chân thực và kịch tính. Phần lớn fan Naruto đánh giá Huyền thoại đá Gaelei là một movie giải trí nhẹ nhàng nhưng không có nhiều điểm đặc biệt. Một số người thích phong cách hành động của phim, nhưng nhìn chung đây không phải là một phần movie được nhắc đến nhiều khi nói về các tác phẩm điện ảnh của Naruto. Huyền thoại đá Gaelei là một bộ phim có tiềm năng, nhưng tiếc thay lại không có đủ chakra để bùng nổ. Với một phản diện nhạt nhòa đến mức chắc chẳng ai nhớ nổi tên, cộng thêm cốt truyện thiếu điểm nhấn, bộ phim này trôi tuột và quên lãng nhanh như một chiếc phần thân của Naruto. Chính vì vậy tôi đánh giá movie này top best trong bảng xếp hạng. Ở vị trí cao hơn xíu trong bảng xếp hạng này là movie Nhiệm vụ bí mật, được đạo diễn bởi Masahiko Murata và biên kịch là Junki Takegami. Công chiếu vào năm 2008 với số điểm IMDb và MyAnimeList đạt lần lượt được là 7.0 và 7.1. Doanh thu của phim ở mức 9,8 triệu USD, một con số ổn định nhưng không đủ để trở thành một cú hit làm fan Naruto trầm trồ. Điểm số đánh giá chung cho thấy movie này cũng thuộc hàng coi được nhưng không quá đáng nhớ. Bộ phim mở đầu với cảnh làng lá bất ngờ bị tấn công bởi một nhóm ninja bí ẩn từ vương quốc trên không với lý do ân oán giang hồ từ quá khứ. Trong lúc đó, Naruto cùng Sakura, Hinata đang thực hiện nhiệm vụ để bảo vệ một tên bác sĩ tên Shino và học trò của ông Amaru. Nhưng cú plot twist bất ngờ hơn cả là Naruto tái ngộ với Sasuke, người đang theo lệnh Orochimaru truy tìm sư phụ của Amaru.
Hai người dù đang ở hai chiến tuyến nhưng vẫn hợp tác với nhau để chiến đấu với kẻ thù chung là Shino, kẻ hóa ra đang âm mưu hồi sinh lực lượng ninja trên không bằng sức mạnh hắc ám. Và thế là Naruto và Sasuke lại một lần nữa song kiếm hợp bích, tạo ra những pha combat đủ để khiến fan phát cuồng. Không thể phủ nhận rằng sự xuất hiện của Sasuke là điểm sáng lớn nhất của movie này. Việc thấy Naruto và Sasuke chiến đấu cùng nhau, dù chỉ là tạm thời, cũng đủ để làm con dân hâm mộ phấn khích. Các trận chiến trong phim được đầu tư khá tốt, đặc biệt là màn đối đầu với trùm cuối Shino, một gã phản diện có khả năng biến hình khiến Naruto và Sasuke phải toát mồ hôi hột. Dù có những điểm ấn tượng, nhưng nhiệm vụ bí mật vẫn mắc khá lỗi, khiến tổng thể phim không khá hơn top 10 là bao. Trùm cuối Shino lại đi vào vết xe đổ của phản diện movie trước, động cơ mờ nhạt, kế hoạch thiếu sáng tạo, khiến hắn chẳng để lại bất kỳ dấu ấn nào sâu sắc ngoài việc bị đánh bại. Mối quan hệ giữa Naruto và Amaru đáng lẽ có thể là một điểm nhấn cảm xúc, nhưng lại được thêm vào cho có mà không có khai thác gì thêm. Đặc biệt, Sasuke, nhân vật có tiềm năng tạo ra những bước ngoặt lớn, lại xuất hiện một cách hời hợt. Thay vì có vai trò quan trọng, anh chàng này lại hóa thân thành bình hoa di động, xuất hiện chủ yếu để fan hú hét. Câu chuyện cũng chẳng có cú twist nào đáng nhớ, chỉ đơn giản là Naruto và Sasuke hợp tác, đánh bại kẻ thù rồi đường ai nấy đi. Dù movie này có chút liên kết với mạch truyện chính, nhưng không đủ để tạo ra sự phát triển đáng kể cho nhân vật, khiến bộ phim vẫn chỉ như một ngoại truyện được thêm vào cho vui. Bộ phim sở hữu những pha hành động được dàn dựng tốt với các cảnh giao chiến trên không, tạo cảm giác mới mẻ so với các trận đấu thường thấy dưới mặt đất. Trận chiến cuối cùng giữa Naruto, Sasuke và Shino cũng được đầu tư với hiệu ứng đẹp mắt, đặc biệt là sự bùng nổ của chakra hắc ám. Tuy nhiên, so với các movie khác, phần thiết kế bối cảnh không thực sự ấn tượng, đặc biệt là vương quốc trên không đáng lẽ có thể khai thác nhiều hơn về mặt hình ảnh để tạo sự hoành tráng. Phần nhạc phim khá ổn với bài hát chủ đề No Rain No Rainbow của Homemade Kazoku mang đến cảm giác lắng động. Nhạc nền trong phim có sự kết hợp giữa những bản nhạc hành động gay cấn và những giai điệu trầm lắng khi nhân vật thể hiện cảm xúc. Dù vậy, nó không thực sự bùng nổ. Hiệu ứng âm thanh trong các trận chiến vẫn đảm bảo chất lượng, đặc biệt là những pha va chạm giữa Rasengan của Naruto và các đòn đánh của Sasuke. Bộ phim nhận được phản hồi tích cực nhờ màn hợp tác hiếm hoi giữa Naruto và Sasuke, nhưng cũng không tránh khỏi sự so sánh với các movie khác. Một số fan cho rằng đây là một trong những movie giải trí tốt, nhưng không thực sự để lại ấn tượng sâu sắc về nội dung. Nếu bạn muốn xem Naruto và Sasuke hợp tác lần nữa, thì nhiệm vụ bí mật sẽ là một lựa chọn ổn áp. Nhưng nếu bạn mong đợi một câu chuyện có chiều sâu về nhân vật và nhiều bước ngoặt bất ngờ, thì bộ phim này có lẽ không dành cho bạn. Đứng ở vị trí thứ 9 trong bảng xếp hạng, tôi đánh giá movie này chỉ ở mức đủ để giải trí thôi. Đứng top 8 trong danh sách của tôi là Naruto Movie 3, Lính gác của Nguyệt Quốc. Được ra mắt vào năm 2006, con số thu về là 11,4 triệu USD, cao hơn movie trước đó là Huyền thoại đá Galley 2005. Điểm đánh giá từ khán giả lần lượt là 6.4 trên IMDb và 6.7 trên MyAnimeList. Ta có thể thấy cả về điểm feedback và doanh thu đều thấp hơn movie top 9 nhiệm vụ bí mật. Vậy lý do gì mà phần movie này lại được tôi đánh giá cao hơn? Trước tiên, hãy để tôi sơ lược nội dung cho những bạn nào chưa xem đã. Naruto, Sakura, Rock Lee và Kakashi nhận nhiệm vụ hộ tống hoàng tử Michiru, một ông chú béo ú thích ăn chơi cùng cậu con trai Hikaru, một nhóc con đeo kính với tài bắn mũi tên đầu cao su siêu dính và cũng khá là hỗn. Cả hai cha con thuộc hoàng tộc của Nguyệt Quốc, một vương quốc giàu có nổi tiếng với bãi biển đẹp mà Tsunade nghe thôi là đã muốn xách vali đi du lịch liền. Cũng như bao movie khác, nhiệm vụ tưởng chừng đơn giản như đàn rổ lại phức tạp không tưởng. Nguyệt Quốc đã bị lật đổ bởi tên phản bội Shabadaba. Vâng, nghe tên thôi đã thấy không đáng tin. Hắn thuê 3 ninja siêu mạnh để làm tay sai, trong đó có Ishidate, một gã có con mắt trên tay, chuyên hóa đá người khác như Medusa phiên bản ninja. Michiru bị bắt, còn đội Naruto thì bị truy sát. Trên đường chạy trốn, Hikaru từ một cậu nhóc hỗn hào bắt đầu trưởng thành hơn, quyết tâm cứu cha mình. Và thế là đội hình hổ báo trường mẫu giáo và cả đoàn xiếc bày ra một cuộc tổng tấn công điên rồ để giành lại ngai vàng. Hikaru cũng có màn thể hiện xuất sắc khi dùng cung bắn đứt sợi dây thòng lọng, cứu Michiru khỏi bị treo cổ. Naruto thì vác Rasengan đối đầu với Ishidate, dù bị hóa đá một chân nhưng vẫn chiến thắng một cách ngoạn mục. Cá nhân tôi đánh giá phần đồ họa và hiệu ứng chiến đấu của phim này tốt hơn so với hai movie trước. Các cảnh chiến đấu có phần sáng tạo nhờ vào loại vũ khí lạ và địa hình đa dạng của Nguyệt Quốc. Spotlight hành động dĩ nhiên vẫn thuộc về Naruto khi cậu tung ra Mikazuki Rasengan, Nguyệt Phong La toàn hoàn. Loại Rasengan kết hợp với ánh sáng của trăng lưỡi liềm, siêu ngầu lòi knock out kẻ thù. Không chỉ có đánh đấm, bộ phim còn làm tốt ở quá trình phát triển nhân vật của Hikaru, từ một cậu nhóc kiêu ngạo, coi thường người khác, dần trưởng thành qua từng sự kiện, học cách trân trọng tình cảm và trở thành một người có trách nhiệm hơn.
Những khoảnh khắc có vui có buồn giữa Naruto và Hikaru cũng giúp bộ phim nhẹ nhàng, gần gũi và dễ xem hơn. Dù nhìn chung đây là bộ phim tương đối nhẹ nhàng và giải trí, nhưng nhân vật trung tâm của câu chuyện lại khiến không ít người xem phải đau đầu mỗi khi xuất hiện. Hoàng tử Michiru hành trình từ một kẻ ham chơi đến một người trị vì có trách nhiệm đáng lẽ phải cảm động, nhưng thực tế lại khiến khán giả phát bực, thậm chí còn là yếu tố gây ức chế nhất phim. Câu chuyện của phim cũng mắc lỗi quen thuộc, quá đơn giản, dễ đoán, cứ như thể nếu bạn bỏ lỡ vài phút cũng không ảnh hưởng gì nhiều. Phản diện Shabadaba cũng chẳng khá hơn, vì ngoài việc lão vừa béo vừa tham thì gần như chẳng có điểm gì ấn tượng, và câu chuyện không ảnh hưởng tới series chính nên có khi bạn cũng chả cần nhớ làm gì. Movie này tính ra là phần phim thứ 3, nhưng đạo diễn và biên kịch phim có lẽ vẫn chưa thể tạo ra được một cú bứt phá thực sự. Đối với tôi, Lính gác của Nguyệt Quốc là một movie ổn áp đủ để giải trí, nhưng tôi sẽ không thừa nhận với bạn rằng tôi có chút thiên vị movie này chỉ vì nó từng chiếu trên HTV3 tuổi thơ và là một trong những bộ phim đầu tiên giúp tôi đến với Naruto đâu nhá. Tiếp theo trong danh sách xếp hạng ngẫu hứng này là movie Naruto Shippuden thứ 3, Người kế thừa hỏa chí, là phần phim thứ 6 trong loạt movie. Câu chuyện lần này để lại ấn tượng về khía cạnh cảm xúc, ghi dấu ấn tốt đặc biệt với fan Naruto lâu năm. Bộ phim mở đầu với cảnh Kakashi, Naruto, Sakura và Sai đi săn lùng một nhóm ninja bí ẩn. Những kẻ đã bắt cóc hàng loạt ninja có huyết kế giới hạn từ các làng lớn như Sương Mù, Cát, Đá và Mây. Kỳ lạ thay, chỉ có Hỏa Quốc là chưa bị đụng đến. Trong một pha combat căng thẳng, đội của Kakashi không thể bắt được mục tiêu, còn Naruto và Sai thì ăn ngay một vé nằm sân sau cuộc đối đầu. Giữa lúc tình hình rối ren, Hiruko, một ninja mất tích từ làng lá, xuất hiện và tuyên bố với toàn thế giới rằng làng lá sẽ là mục tiêu tiếp theo. Hắn ta sở hữu bí thuật Chimera cho phép hắn hấp thụ huyết kế giới hạn của người khác. Trước tình huống này, Tsunade bị triệu tập bởi lãnh chúa Hỏa Quốc, yêu cầu phải bắt Hiruko ngay lập tức để chứng minh sự vô tội của Konoha. Nếu không, các quốc gia khác sẽ lấy cớ gây chiến, mở màn cho đại chiến thế giới ninja lần thứ 4. Tình huống này cũng tiết lộ Kakashi là mục tiêu từ đầu của hắn với lời nguyền Puppet Curse được đặt từ 10 năm trước. Đứng trước tình thế khó khăn, Kakashi chấp nhận hy sinh bản thân để Hiruko hấp thụ, đồng thời kích hoạt Kamui nhằm tiêu diệt hắn. Không thể chấp nhận sự thật, Naruto bất chấp tất cả để đuổi theo cứu thầy, kéo theo cả Sakura, Sai và đồng đội. Tiếp theo đó là tình tiết về những cuộc chiến gay cấn giữa team Naruto với tay sai của Hiruko để cứu Kakashi và giải oan cho Konoha. Phần phim này đạt 7.1 IMDb và 7.2 My Anime List, một con số đánh giá tốt. Tuy vậy, doanh thu lại không cao khi chỉ ở mức 9,8 triệu USD, cho thấy bộ phim có ý nghĩa lớn về cảm xúc đối với những người hâm mộ Naruto từ những ngày đầu. Nếu có một điều mà Người kế thừa hỏa chí làm tốt, thì đó chính là cách bộ phim đào sâu mối quan hệ thầy trò giữa Naruto và Kakashi. Không chỉ là một cuộc giải cứu đơn thuần, bộ phim tận dụng rất tốt bài học chiếc chuông từ mạch truyện gốc, biến nó thành một nút thắt cảm xúc quan trọng. Bên cạnh đó, phim cũng hé lộ thêm về quá khứ của Kakashi, khiến hình ảnh thầy càng trở nên sâu sắc hơn trong mắt người xem. Một nhân vật vốn luôn toát ra vẻ lạnh lùng, nhưng thực chất lại đầy tình cảm. Về mặt hành động, bộ phim mang đến những trận chiến cực kỳ mãn nhãn. Không chỉ phải đối đầu với tay sai của Hiruko, Naruto còn phải chống lại những đồng đội thân thiết của mình khi họ tìm cách ngăn cậu phá lệnh làng. Điều này không chỉ tạo nên sự căng thẳng cho câu chuyện, mà còn giúp tuyến nhân vật phụ như Shikamaru, Lee, Sai, Neji có nhiều đất diễn hơn những movie khác. Chưa hết, âm nhạc cũng là một điểm cộng lớn. Ca khúc Darekaga của Puffy Amiyumi vang lên đúng lúc, góp phần nâng tầm cảm xúc, làm nổi bật chủ đề tình thầy trò trong phim. Cộng thêm phần đồ họa được đầu tư kỹ lưỡng, đặc biệt là các hiệu ứng chiến đấu ở cuối phim, giúp mọi thứ trở nên ngầu lòi bá cháy. Những yếu tố này góp phần đẩy rank của movie lên cao, dù cho không phải một event canon thực sự, thể hiện trọn vẹn tinh thần hỏa chí của cả series, thành công phản ánh sự trưởng thành của Naruto, không bao giờ bỏ rơi đồng đội. Tuy tôi dành khá lời khen cho phần phim này, nhưng xét tổng thể vẫn chưa đủ làm tôi ưng để xếp hạng cao hơn. Điểm trừ vẫn nằm ở phản diện, nhạt như nước ốc. Hiruko, kẻ được quảng bá là mối đe dọa lớn của cả thế giới ninja, thực chất chẳng có gì ngoài một kế hoạch hầm hố, thu thập sức mạnh để làm chủ thiên hạ. Nghe cứ như một bản xào lỗi của Orochimaru vậy. Cả động cơ lẫn quá trình phát triển của hắn đều hời hợt, khiến người xem khó mà đồng cảm hay cảm thấy bị thuyết phục. Hay như thuật Chimera, một ý tưởng có tiềm năng phát triển tốt, lại bị khai thác lưng chừng. Thay vì giải thích sâu hơn về nó, bộ phim chỉ dùng thuật này như một lý do để phản diện trở nên bá đạo với những pha biến hình màu mè. Cả phản diện lẫn năng lực mới này đều chỉ xuất hiện như một cái cớ để tạo thử thách, chứ không thực sự đóng vai trò quan trọng trong việc nâng tầm cốt truyện. Nếu bạn là fan của mối quan hệ thầy trò giữa Naruto và Kakashi, thì Người kế thừa hỏa chí chắc chắn là một bộ phim đáng xem, với những pha hành động mãn nhãn và câu chuyện cảm động.
bộ phim này có đủ yếu tố để mang lại trải nghiệm giải trí trọn vẹn. Tuy nhiên, đừng nên mong chờ một phản diện xuất sắc hay một cốt truyện ảnh hưởng lớn đến series chính, vì điều đó không có đâu. Cuộc chiến ở Tuyết Quốc ra mắt vào năm 2004 là phần phim đầu tiên của loạt movie Naruto, mở đường cho nhiều loạt phim sau này. Dù đạt điểm số không quá nổi bật, IMDb 6.6 và MyAnimeList 6.8, nhưng với một màn chào sân, đây vẫn là một khởi đầu đầy hứa hẹn. Doanh thu khoảng 11,1 triệu USD, chứng tỏ sức hút của thương hiệu Naruto trên màn ảnh rộng, đồng thời đặt nền móng vững chắc cho các phần phim tiếp theo. Dẫu không phải là tác phẩm xuất sắc nhất, nhưng nó vẫn để lại dấu ấn đặc biệt với bối cảnh tuyết trắng cùng câu chuyện đầy cảm xúc. Bối cảnh phim vào thời gian đầu của câu chuyện chính, khi team 7 vẫn còn đầy đủ thành viên, Naruto, Sakura và Sasuke. Họ được giao nhiệm vụ bảo vệ nữ diễn viên nổi tiếng Yukie Fujikaze trong quá trình quay phim tại xứ tuyết. Nhưng bất ngờ thay, Yukie thực chất chính là công chúa Koyuki Kazahana, người thừa kế hợp pháp của vùng đất này. Khi đoàn làm phim đặt chân đến xứ tuyết, nhóm Naruto lập tức bị tấn công bởi bộ ba ninja Tuyết Quốc, những kẻ trung thành với Doto, phản diện chính và cũng là kẻ chịu trách nhiệm cho cái chết của cha Koyuki. Sau một loạt màn truy đuổi và giao chiến căng thẳng, Naruto đã giúp Koyuki dần nhận ra trách nhiệm của mình với quê hương. Tuy nhiên, cô vẫn bị Doto bắt giữ để ép giao ra viên pha lê gia truyền, chìa khóa dẫn đến kho báu bí ẩn của vùng đất này. Naruto bị trói và gắn máy phong ấn chakra, nhưng với ý chí không bỏ cuộc, cậu đã tự mình thoát ra và đuổi theo Doto đến tận lâu đài hoàng gia. Sau khi được Sasuke hỗ trợ với đòn Chidori, Naruto tung Nainaro no Rasengan, la toàn hoàn 7 sắc, hạ gục Doto hoàn toàn. Khi viên pha lê kích hoạt, bí mật về kho báu cũng được hé lộ. Không phải vàng bạc hay châu báu, mà chính là công nghệ biến đổi khí hậu, giúp xứ tuyết lần đầu tiên có được mùa xuân thực sự. Bộ phim khép lại với cảnh Koyuki quyết định trở thành nữ hoàng, nhưng vẫn tiếp tục theo đuổi đam mê diễn xuất. Naruto sau trận chiến căng thẳng, nằm dài trên bãi cỏ xanh, tận hưởng giấc ngủ yên bình đầu tiên sau nhiệm vụ đầy sóng gió. Quả là một cái kết quả hậu, tràn đầy hy vọng như chính tinh thần của Naruto. Là bộ phim khởi động cho loạt movie, Cuộc chiến ở Tuyết Quốc đã có cho mình những điểm sáng đáng nhớ. Đầu tiên, phải kể đến bối cảnh siêu đẹp, cảnh tượng tuyết trắng mang đến một trải nghiệm hoàn toàn mới lạ với không khí lạnh giá bao trùm không gian. Một điểm cộng lớn nữa là cốt truyện khá chỉn chu và có chiều sâu cảm xúc. Đây không chỉ là một nhiệm vụ hộ tống đơn thuần, mà còn là hành trình tìm lại niềm tin của Koyuki, từ một người chối bỏ quá khứ đến dám đối diện với sự thật và đứng lên bảo vệ quê hương. Sự trưởng thành của cô song hành cùng với tinh thần quyết không bỏ cuộc của Naruto tạo nên những khoảnh khắc cảm động, mang động lực tích cực truyền tới người xem. Về phần hành động, bộ phim không làm fan thất vọng với nhiều trận đánh nhau mãn nhãn. Từ màn đụng độ với bộ ba ninja Tuyết Quốc đến trận chiến cuối cùng khi Naruto kích hoạt Nainaro no Rasengan để hạ gục Doto, cũng là một trong những pha xử lý hoành tráng nhất của Naruto thời thiếu niên. Góp phần vào đó, âm nhạc cũng được đánh giá cao, nổi bật với bài hát kết phim Home Sweet Home bản tiếng Nhật và Never Give Up bản tiếng Anh đẩy cảm xúc lên cao trào. Những yếu tố này đã giúp cuộc chiến ở Tuyết Quốc mở đầu đầy ấn tượng, góp phần đưa thương hiệu Naruto ra toàn thế giới khi không chỉ công chiếu tại Nhật mà còn ở Canada và Mỹ. Tuy vậy, hạn chế mà một phần phim mở đầu là không thể tránh khỏi. Phản diện Doto dù cho sở hữu áo giáp công nghệ xịn sò, tàu hỏa chakra chạy bon bon, vân vân và mây mây, nhưng động cơ của hắn lại quá dễ đoán, đúng như áp dụng công thức mà ra. Quyền lực, làm bá chủ thiên hạ. Bộ ba ninja Tuyết Quốc cũng chịu chung số phận khi bị đánh bại quá dễ dàng, dù được build up như một mối đe dọa đáng gờm. Dù bối cảnh phim vẽ ra một thế giới hiện đại, hấp dẫn hơn, nhưng một khi cốt truyện vẫn còn sơ sài thì bối cảnh đẹp đến mấy cũng không thể che lấp được. Và tất nhiên, lời nguyền movie ngoại truyện vẫn tiếp tục bám đuổi, khiến tầm quan trọng của nó giảm đi đáng kể. Là movie đầu tiên, Cuộc chiến ở Tuyết Quốc đã làm tốt vai trò dẫn chuyện của mình, mang đến một câu chuyện cảm xúc, hình ảnh đẹp và những pha hành động mãn nhãn. Dù mang tính chất xem cho vui, nhưng đây vẫn là một bộ phim đáng để thưởng thức, đặc biệt là với những ai muốn tìm về hoài niệm Naruto thời thiếu niên. Tôi xem và đánh giá phim đứng hạng 6 trong danh sách này. Tôi và các bạn đã đi được nửa chặng đường của bảng xếp hạng này rồi. Từ đây trở lên, những bộ phim sắp tới không chỉ đỉnh hơn về câu chuyện, hành động mà còn để lại dấu ấn sâu sắc hơn. Với doanh thu 9,8 triệu USD, Tòa Tháp Bị Mất là phần phim thứ 7 tiếp tục khẳng định tiềm năng phát triển đúng đắn của loạt movie ngay từ đầu. Chứng minh điều đó, đạo diễn Masahiko Murata cùng biên kịch Junki Takegami cũng mang đến một concept thú vị, du hành thời gian. Với bối cảnh hoành tráng tại thành phố Roran cổ kính, cùng màn cameo đầy bất ngờ của Minato Namikaze, Hokage đệ tứ, bộ phim này chắc chắn là một trong những phần đáng nhớ nhất của cả loạt phim. Phim kể về vụ truy bắt Mukade, một ninja đào tẩu có ý định hấp thụ sức mạnh của Ryu Myaku, long mạch,
để thống trị thế giới. Naruto cùng đội của mình, Yamato, Sakura và Sai lần theo dấu vết đến tàn tích thành phố Roran nhưng không kịp ngăn chặn Mukade phá vỡ phong ấn. Naruto và Yamato bị cuốn vào dòng thời gian, đưa họ quay ngược 20 năm về quá khứ. Tỉnh dậy trong một thành phố Roran phồn hoa, Naruto gặp nữ hoàng trẻ tuổi Sarah. Cậu cũng chạm trán một ninja lảng lá bí ẩn, người sau đó tiết lộ thân phận là Minato Namikaze, Hokage đệ tứ. Không hề biết mình đang đứng trước cha ruột, Naruto hợp tác cùng Minato và các đồng đội thời trẻ như Choza, Shibi để ngăn chặn âm mưu của Mukade. Lúc này lấy danh nghĩa Anro Kuzan, cố vấn hoàng gia của Roran. Dần dần, Naruto và Sarah phát hiện cư dân Roran thực chất đang bị điều khiển như những con rối, và thành phố chỉ là bình phong cho một kế hoạch thao túng Ryumyaku. Hóa ra, Anro Kuzan chính là kẻ đã giết mẹ của Sarah và đang biến cô thành một con rối sống. Sau khi sự thật phơi bày, Sarah quyết tâm đứng lên chiến đấu bảo vệ dân chúng của mình. Ở trận chiến cuối cùng, Anro Kuzan sử dụng sức mạnh của Ryumyaku để biến thành một con rối khổng lồ có khả năng tái tạo vô hạn. Naruto và Minato phối hợp sử dụng Thái cực Rasengan, sự kết hợp chakra của cả hai, để tiêu diệt hắn. Sau khi đánh bại Mukade, Minato phong ấn Ryumyaku, nhưng điều này cũng khiến Naruto và Yamato bị đưa về thời đại của mình. Trước khi rời đi, Naruto có linh cảm Minato chính là cha mình, nhưng Minato chỉ mỉm cười đầy ẩn ý, hứa rằng họ sẽ gặp lại vào một ngày nào đó. Trở về hiện tại, Naruto không nhớ gì về chuyến hành trình, nhưng khi gặp con gái của Sarah, cậu chợt có cảm giác mình từng xuất hiện trong một giấc mơ rất đẹp. Tòa tháp bị mất là phần phim mang tham vọng bẻ cong thời gian, nhưng tiếc là nó không bẻ được nhiều lắm. Với chủ đề du hành thời gian cực kỳ tiềm năng, phim đưa Naruto về 20 năm trước, đối mặt với cha ruột Minato mà không hề hay biết. Màn team up cha con này đáng lẽ có thể tạo nên siêu phẩm cảm xúc, nhưng kịch bản lại quá an toàn, khiến bộ phim giống như một nhiệm vụ side quest hơn là một phần quan trọng của thế giới Naruto. Điểm sáng nữa của phim chính là bối cảnh thành phố Roran, một nơi huyền bí với kiến trúc Trung Đông độc đáo và những tòa tháp sừng sững, tạo nên sự khác biệt với những phần movie trước. Animation cũng khá là chỉnh chu, đặc biệt là trận chiến cuối cùng với Mukade khi Naruto và Minato kết hợp tung Taikyoku Rasengan, la toàn hoàn siêu cấp. Nhưng vẫn có một số cảnh chiến đấu bị giảm frame, chuyển động hơi cứng, làm giảm phần nào sự mãn nhãn. Âm nhạc thì ổn, nhưng không có gì đặc sắc. OST nền làm tròn vai, giúp đẩy cảm xúc trong các pha hành động, và nhạc kết If của Kana Nishino đã tạo không khí hoài niệm. Nhưng nếu so với những bài nhạc mang tính biểu tượng của các movie khác, thì phần nhạc này không để lại dấu ấn quá sâu sắc. Và giờ đến kẻ phản diện Mukade, hay còn gọi là Anro Kuzan, chính là phiên bản nhạt nhòa của mọi phản diện từng xuất hiện trong Naruto. Gã có mưu đồ thâu tóm Ryumyaku để thống trị thế giới, nhưng chẳng ai thực sự quan tâm vì kế hoạch của hắn. Quá dễ đoán. Đến cuối cùng, hắn hóa rối khổng lồ rồi bị Naruto đấm bay, y như cách mọi phản diện trong movie Naruto ra đi vậy. Cộng đồng fan hâm mộ cũng rất thích thú với sự tương tác hiếm có của hai cha con Minato và Naruto, nhưng cũng không quên cà khịa bộ phim này vì lối đi quá an toàn. Trận chiến cuối cùng được fan khen là mãn nhãn, nhưng cũng đồng tình rằng Mukade là một phản diện tàng hình, xem xong là quên ngay. Tòa tháp bí mật có mọi yếu tố để trở thành một movie đỉnh cao, nhưng lại thiếu một chút gia vị để thực sự bứt phá. Fan sẽ thích những khoảnh khắc cha con sát cánh bên nhau, nhưng nếu bạn mong chờ một câu chuyện du hành thời gian phức tạp hay phản diện đỉnh cao thì có lẽ bạn sẽ hơi thất vọng. Đứng ở vị trí thứ 5 trong bảng xếp hạng, tôi đánh giá đây là một movie hay nhưng chưa đủ tầm để gọi là huyền thoại. Được đạo diễn bởi Tsuneo Kobayashi và được Kishimoto Masashi, cha đẻ của Naruto, thiết kế nhân vật, giám sát và chỉnh sửa movie. Trận chiến cuối cùng là tác phẩm kỷ niệm 10 năm anime và 15 năm manga Naruto ra đời. Là phần phim kết thúc chuỗi movie truyền thể. Bộ phim được đánh giá cao cả về thương mại lẫn sự yêu thích từ khán giả. Thu về 19,8 triệu USD với điểm số IMDb và MyAnimeList lần lượt là 7.6 và 7.7. Lấy bối cảnh sau đại chiến ninja được 2 năm, phần phim này có vai trò quan trọng, đánh dấu hồi kết cho một trong những thương hiệu anime nổi tiếng khắp thế giới, đồng thời tìm ra câu trả lời cho câu hỏi về chuyện tình cảm của Naruto. 2 năm sau đại chiến ninja lần thứ tư, thế giới lại đứng trước một thảm họa mới. Mặt trăng bất ngờ dịch chuyển và đe dọa sẽ rơi xuống trái đất. Nguyên nhân đứng sau chuyện này là Toneri Otsutsuki, hậu duệ của Lục Đạo Tiên Nhân, kẻ âm mưu hủy diệt nhân loại. Không những vậy, hắn còn bắt cóc Hanabi, em gái của Hinata, để thực hiện kế hoạch của mình. Để giải cứu Hanabi, Naruto, Hinata, Sakura, Sai và Shikamaru lên đường truy đuổi Toneri. Trong hành trình này, Naruto vô tình nhìn thấy quá khứ của Hinata thông qua hồ ký ức, nhận ra rằng
cô luôn yêu thương và âm thầm dõi theo cậu suốt bao năm qua. Hinata sau đó bị Toneri bắt đi và ép kết hôn, khiến Naruto cảm nhận rõ nỗi đau mất đi người quan trọng nhất đời mình. Từ đây, Naruto không chỉ phải đối đầu với Toneri để cứu thế giới, mà còn phải đối diện với chính tình cảm của mình dành cho Hinata. Cao trào được đẩy lên khi Naruto cùng Hinata hợp sức chiến đấu, đánh bại Toneri và ngăn chặn thảm họa từ mặt trăng. Bộ phim khép lại với khoảnh khắc Naruto và Hinata chính thức đến với nhau, trao nhau nụ hôn đầu tiên dưới bầu trời đầy sao. Khác với những phần movie trước, The Last không tập trung vào những trận chiến sống còn, mà đặt trọng tâm vào mối quan hệ giữa Naruto và Hinata. Câu chuyện lần này có sự cân bằng giữa yếu tố hành động và lãng mạn. Naruto phải không chỉ đối đầu với Toneri, mà còn phải đối diện với những cảm xúc của chính mình dành cho Hinata. Điểm cộng lớn của phim là sự phát triển nhân vật Naruto, khi cậu từ một kẻ đầu đất trong tình yêu dần nhận ra tình cảm thực sự của mình. Tuy nhiên, Toneri lại là một phản diện thiếu sức nặng. Dù hắn có nguồn gốc từ gia tộc Otsutsuki, nhưng động cơ và sức mạnh của hắn không tạo ra được áp lực quá lớn đối với Naruto. Phần hình ảnh của The Last được đánh giá là đỉnh cao nhất trong loạt movie Naruto, với nhiều phân cảnh được chăm chút kỹ lưỡng, chuyển động mượt mà, màu sắc rực rỡ, hiệu ứng ánh sáng hoành tráng, tạo nên một thế giới đẹp mắt. Từ mặt trăng huyền bí đến những trận chiến mãn nhãn, cảnh Naruto chiến đấu với Toneri trong không gian có thể coi là một trong những trận chiến đẹp nhất của series. Với hiệu ứng chakra sáng rực, những cú đấm nổ tung như Dragon Ball và bối cảnh không gian đầy ấn tượng. Âm nhạc tiếp tục là một điểm mạnh với những bản OST tình cảm, sâu lắng, phù hợp với bầu không khí lãng mạn của phim. Những bản nhạc nền trong các phân cảnh chiến đấu cũng được đầu tư tốt, giúp tăng thêm sự kịch tính cho trận chiến cuối cùng. Đặc biệt, bài hát chủ đề Hoshino Utsuwa của Tsukima Switch không chỉ hay mà còn cực kỳ cảm xúc, khiến fan Naruto lâu năm không khỏi bồi hồi khi thưởng thức. Không khó hiểu khi The Last nhận về nhiều ý kiến trái chiều. Nhiều người cho thấy rằng đây là movie sạn nhất của Naruto, dù được giám sát bởi cha đẻ. Những khung cảnh như Hinata bị bắt nạt dù cô là tiểu thư của gia đình danh giá, hay phân cảnh Hinata té ngã thay vì dùng chakra để bám tường thì cô lại dùng chiếc khăn tay. Đặc biệt nhất là khung cảnh Hinata ngồi đan khăn cho Naruto khi đang lên đường giải cứu em gái, càng khiến cho bộ movie này bị chửi nhiều hơn. Đặc biệt là fandom của hai cô nào đấy suốt ngày lôi The Last với Road to Ninja để kháy nhau. Fan của Naruto Hinata cực kỳ thích thú với cách bộ phim phát triển mối quan hệ này. Chi tiết chiếc khăn là do ông tự thêm vào dựa trên tình cảm của ông và vợ, nhưng cũng có không ít người mong chờ một cuộc chiến hoành tráng hơn thay vì một bộ phim lãng mạn. Dù vậy, không thể phủ nhận rằng đây là một trong những phần phim có hình ảnh đẹp nhất và có ý nghĩa quan trọng với câu chuyện chính. Tổng kết lại, trận chiến cuối cùng không chỉ là một bộ phim mang tính giải trí mà còn là một phần quan trọng trong việc định hình tương lai của thế giới Naruto. Không chỉ giải quyết mối quan hệ giữa Naruto và Hinata một cách trọn vẹn, phim còn đặt nền móng vững chắc cho thế hệ sau với sự xuất hiện của Boruto. Tôi xếp hạng phần phim kết này ở rank 4 dựa trên các yếu tố trên. Dù có những ý kiến trái chiều, không thể phủ nhận rằng The Last là một phần movie quan trọng đối với cả loạt phim, vừa mãn nhãn về hình ảnh, vừa giàu cảm xúc. Nếu bạn muốn chứng kiến một Naruto trưởng thành hơn, cả trong chiến đấu lẫn trong tình cảm, thì đây là một tác phẩm không thể bỏ qua. Câu chuyện mở đầu với cảnh Naruto mơ thấy mình bị một con quái vật đâm xuyên qua người, một điềm báo chẳng lành. Và ngày trước, một kẻ tên Yomi đã đột kích một ngôi đền để giải phong ấn cho Miyoro. Và ngày trước, một kẻ tên Yomi đã đột kích một ngôi đền để giải phong ấn cho Morio, một ác quỷ cổ đại từng âm mưu hủy diệt thế giới nhằm tạo ra vương quốc ngàn năm. Tuy nhiên, do chưa có cơ thể vật lý, Morio buộc phải tạm thời nhập vào Yomi, cho đến khi hợp nhất với cơ thể thực sự của hắn tại một ngôi đền ở Triều Quốc. Mối đe dọa lớn nhất đối với kế hoạch của Morio chính là nữ pháp sư Shion của Quỷ Quốc, người duy nhất có thể phong ấn hắn một lần nữa. Để ngăn chặn điều này, Morio đã ra lệnh cho một đội quân ma quỷ đá và 4 thuộc hạ tinh nhuệ nhất tấn công thế giới, với nhiệm vụ tiên quyết là tiêu diệt Shion. Làng lá nhanh chóng vào cuộc, cử Naruto, Sakura, Neji và Rock Lee làm đội hộ tống nữ pháp sư đến nơi phong ấn. Nhưng tình hình càng trở nên căng thẳng hơn khi Shion tiên đoán rằng Naruto sẽ chết trong nhiệm vụ này. Naruto được giao nhiệm vụ hộ tống Shion, một nữ pháp sư có khả năng tiên đoán cái chết của người khác. Cô là người duy nhất có thể phong ấn Morio một lần nữa. Nhưng vấn đề là lời tiên đoán của cô chưa bao giờ sai. Và lần này, cô nhìn thấy Naruto bỏ mạng trong trận chiến cuối cùng. Hành trình bảo vệ Shion đầy nguy hiểm khi các tay sai của Morio liên tục tấn công để loại bỏ cô. Dù biết trước số phận của mình, Naruto vẫn quyết tâm chiến đấu, tin rằng định mệnh không thể trói buộc cậu. Trong trận chiến cuối cùng, Naruto sử dụng toàn bộ sức mạnh phá vỡ tiên đoán bằng cách tạo ra một Rasengan khổng lồ,
đánh bại Morio và phá hủy kế hoạch của hắn. Bộ phim kết thúc với Naruto vẫn sống, chứng minh rằng tương lai không cố định, một thông điệp mạnh mẽ xuyên suốt của truyện. Được biên soạn nội dung bởi cặp đạo diễn biên kịch quen thuộc của những movie trước, bộ phim ra mắt năm 2007, thu về con số 10,1 triệu USD. Số điểm từ khán giả lần lượt IMDb 6.9 và MyAnimeList 7.0 cho thấy loạt phim movie Naruto vẫn nhận được sự ủng hộ lớn từ người xem ở phần phim thứ tư. Cái chết tiên đoán có một ý tưởng cực kỳ hấp dẫn, lời tiên tri về cái chết của Naruto tạo nên sự kịch tính ngay từ đầu. Điều này khiến bộ phim có cảm giác cấp bách và nghẹt thở hơn những phần trước, khi nhân vật chính liên tục đối mặt với những nguy hiểm mà dường như không thể tránh khỏi. Sự phát triển của Naruto trong movie này cũng được làm rất tốt. Thay vì hoảng sợ trước lời tiên tri, cậu kiên định, mạnh mẽ và sẵn sàng đối đầu với số phận, thể hiện rõ nét tinh thần không bao giờ bỏ cuộc của nhân vật. Mối quan hệ giữa Naruto và Shion cũng được khai thác khá thú vị. Khi Shion ban đầu tỏ ra lạnh lùng nhưng dần bị lay động bởi lòng dũng cảm của Naruto. Tuy nhiên, phản diện Morio lại khá đơn giản. Hắn có sức mạnh hủy diệt nhưng động cơ không mới mẻ, vẫn là kiểu ta muốn thống trị thế giới điển hình. Điều này khiến Morio không thể trở thành một phản diện đáng nhớ như nhiều nhân vật khác trong series. Phần hình ảnh của cái chết tiên đoán khá ổn định, giữ nguyên phong cách của loạt movie Naruto thời kỳ đầu. Các cảnh chiến đấu được thực hiện tốt, đặc biệt là phân đoạn cuối khi Naruto thách thức số phận và tung ra Rasengan hủy diệt. Dù vậy, một số cảnh có phần animation hơi cứng và ít mượt mà so với các movie Naruto về sau. Thiết kế của Morio cũng không quá nổi bật, chỉ là một dạng quái vật tiêu chuẩn thay vì một kẻ thù có thiết kế đặc sắc hơn. Nhạc phim làm tốt nhiệm vụ của mình trong việc tạo bầu không khí căng thẳng. Các bản nhạc nên sử dụng âm thanh trầm lắng, đầy bí ẩn để nhấn mạnh sự nguy hiểm của lời tiên tri. Nhưng phân đoạn hành động có nhịp điệu nhanh giúp tăng cảm giác phấn khích. Bài hát chủ đề Lie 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 của DJ Ozma khá bắt tai nhưng không thực sự để lại dấu ấn mạnh mẽ như những bản ending của các movie khác. Fan Naruto đánh giá cao ý tưởng về lời tiên tri cái chết, cho rằng là một trong những concept sáng tạo nhất trong loạt movie. Tuy nhiên, nhiều người cũng cảm thấy tiếc nuối khi phản diện chưa đủ sức nặng và một số cảnh chiến đấu chưa đủ hoành tráng. Dù vậy, đây vẫn là một movie đáng xem, đặc biệt nếu bạn muốn thấy một Naruto quyết tâm thách thức số phận. Tôi đã xem và xếp hạng top 3. Tiếp tục là một ấn phẩm đến từ nhà Pierrot với nội dung được viết bởi đạo diễn và biên kịch của movie Tòa Tháp Bị Mất. Huyết Ngục là một phần phim ấn tượng, hội tụ đủ các yếu tố để ngồi chễm chệ ở vị trí thứ 2 trong bảng xếp hạng này. Công chiếu vào năm 2011 với lợi nhuận thu về là 10,3 triệu USD. Phim được điểm đánh giá từ khán giả tương đối cao khi so với hầu hết các phần phim trước, 7.1 IMDb và 7.3 MyAnimeList. Naruto bắt đầu movie này theo một cách không thể căng hơn. Cậu bị cáo buộc tấn công Raikage, giết hại nhiều ninja từ các làng khác, bị nghi ngờ là tội phạm nguy hiểm. Cậu bị tống vào thành Hozuki, một nhà tù ninja cực kỳ bảo mật, nơi chưa từng ai trốn thoát thành công. Ở đây, Naruto gặp Mui, kẻ quản ngục với khả năng phong ấn chakra, khiến cậu gần như không thể sử dụng nhẫn thuật. Dù bị giam giữ, Naruto không hề có ý định cải tạo. Cậu cố gắng trốn thoát hết lần này đến lần khác, nhưng đều thất bại thảm hại vì phong ấn thiên lao. Tuy nhiên, cậu phát hiện ra rằng có một âm mưu đen tối bên trong nhà tù này, liên quan đến chiếc hộp Gokuraku, một bảo vật có thể hiện thực hóa mọi mong ước của người sử dụng. Đáng sợ hơn, Mui đã hy sinh chính con trai mình, Muku, để kích hoạt chiếc hộp. Và giờ hắn muốn lợi dụng chakra của Naruto để hoàn thành kế hoạch. Naruto hợp tác với Ryuzetsu, một kunoichi cải trang thành tù nhân với mục tiêu ám sát Mui. Trong lúc này, sự hỗn loạn nổ ra khi các tù nhân gây bạo loạn để lật đổ kẻ cai ngục. Chiếc hộp Gokuraku bị mở ra, Muku hồi sinh nhưng biến thành quái vật Satori, gieo rắc kinh hoàng khắp nơi. Naruto chiến đấu trong cảnh giới tiên nhân, nhưng thậm chí Gamabunta cũng không thể hạ được Satori vì nó có thể cảm nhận nỗi sợ hãi của đối thủ. Cao trào của phim đến khi Killer Bee xuất hiện cứu Naruto, cùng lúc đồng đội của cậu cũng xông vào hỗ trợ. Với sự giúp sức của Mui, người cuối cùng cũng nhận ra lỗi lầm của mình. Naruto tung Rasen Shuriken, đánh bại Satori và đưa Muku trở lại bình thường. Nhưng bi kịch chưa kết thúc, Muku đã quá muộn để được cứu, còn Ryuzetsu hy sinh mạng sống để hồi sinh Naruto. Movie khép lại với cảnh Mui và Ryuzetsu được chôn cất bên nhau, còn chiếc hộp Gokuraku bị niêm phong dưới đáy biển, chấm dứt mối đe dọa mãi mãi. Điểm sáng trong cốt truyện là sự kịch tính và bầu không khí ngục tù căng thẳng, được xây dựng qua nhiều yếu tố đan xen. Ngay từ đầu, Naruto bị đặt vào một hoàn cảnh bất lợi khi bị phong ấn chakra, hoàn toàn không có cách nào thoát thân bằng sức mạnh quen thuộc. Điều này khiến khán giả cảm thấy sự ngột ngạt và căng thẳng khi chứng kiến Naruto đấu tranh không chỉ bằng cơ bắp mà còn phải dùng đầu óc và sự kiên nhẫn. Cao trào được đẩy lên đỉnh điểm khi chiếc hộp Gokuraku mở ra.
Nhưng thay vì một điều ước đẹp đẽ, nó lại biến con trai của Mui thành quái vật Satori, một thực thể đáng sợ có thể đọc được nỗi sợ hãi của con người. Naruto bị đẩy vào một trận chiến mà thông thường cậu sẽ chỉ cần tập trung vào chiến đấu, nhưng lần này cậu phải tìm cách chế ngự chính cảm xúc của mình để đánh bại Satori. Sự bế tắc và tuyệt vọng của Naruto trong cuộc chiến này chính là điểm làm cho bộ phim trở nên thu hút và khác biệt so với những phần phim trước. Phần hình ảnh của phim tiếp tục duy trì chất lượng ổn định của loạt movie Naruto với nhiều cảnh chiến đấu được đầu tư tốt. Trận đánh cuối giữa Naruto và Satori cực kỳ mãn nhãn, đặc biệt là khoảnh khắc Naruto thức tỉnh chakra cửu vĩ. Những pha cận chiến trong nhà tù cũng mang lại cảm giác căng thẳng và chân thực. Tuy nhiên, vẫn có một số điểm trừ. Một số cảnh có phần chuyển động hơi cứng và thiết kế của Satori dù có phần đáng sợ nhưng lại không quá sáng tạo, khiến hắn trông giống một quái thú điển hình thay vì một trùm cuối thực thụ. OST có phần u ám, căng thẳng, phù hợp với bối cảnh ngục tù đầy bí ẩn. Nhạc nền trong những phân cảnh chiến đấu cũng đầy cao cảm xúc, giúp trận chiến cuối thêm phần hoành tráng. Bài hát chủ đề Otakebi của Akihisa Kondo tuy không quá nổi bật so với những bài ending huyền thoại khác của Naruto, nhưng vẫn đủ để tạo cảm giác bi tráng cho khoảnh khắc quan trọng. Phim cũng nhận được đánh giá tốt từ cộng đồng người hâm mộ về sự thay đổi không khí của trận chiến cuối cùng. Bộ phim đã tạo ra một bầu không khí ngột ngạt, u ám, giúp người xem cảm nhận rõ ràng sự tuyệt vọng của Naruto khi không sử dụng được sức mạnh. Tuy nhiên, phản diện của phim chưa đủ mạnh để tạo ra dấu ấn, khiến nhiều người cảm thấy tiếc nuối vì tiềm năng chưa được khai thác hết. Dù chưa thể đạt đến đẳng cấp huyền thoại, nhưng Huyết Ngục vẫn là một trong những movie Naruto có chiều sâu nhất. Với không khí căng thẳng, chủ đề nhà tù đầy hấp dẫn và những pha chiến đấu nghẹt thở, bộ phim này xứng đáng giữ vị trí thứ 2 trong bảng xếp hạng của chúng ta. Nếu bạn muốn một trải nghiệm Naruto theo phong cách Prison Break, thì đây chính là lựa chọn hoàn hảo. Cuối cùng, chúng ta đi đến chặng cuối của hành trình này. Đứng top 1 không ai khác, chính là movie Đường tới Ninja. Công chiếu vào năm 2012, được đạo diễn bởi Hayato Date cùng chính tay Kishimoto biên kịch. Phần phim đã nhận được rất nhiều đánh giá tích cực từ công chúng, đạt doanh thu 17,3 triệu USD, chỉ đứng sau doanh thu của movie The Last cùng điểm số IMDb và My Anime List ấn tượng, lần lượt là 7.6 và 7.8. Phần phim này hội tụ rất nhiều yếu tố để trở thành ngôi vương của bảng xếp hạng này. Hãy cùng tôi phân tích kỹ hơn lý do tại sao nhé. Bộ phim mở đầu với cảnh Akatsuki bất ngờ xuất hiện và tấn công làng lá, dù trước đó nhóm này đã bị tiêu diệt. Naruto cùng đồng đội lao vào trận chiến và đánh bại chúng, nhưng sự kiện này khiến Sakura đầy hoang mang. Sau trận chiến, Naruto trở về làng và cảm nhận được sự cô độc khi chứng kiến bạn bè được gia đình chào đón, trong khi cậu vẫn chỉ có một mình. Đúng lúc đó, Obito, giả danh Madara, xuất hiện và sử dụng ảo thuật định hạn nguyệt độc, kéo cả Naruto và Sakura vào một thế giới song song kỳ lạ. Trong thế giới này, mọi thứ bị đảo lộn. Minato và Kushina vẫn còn sống, nhưng không hề biết Naruto là con trai mình. Sasuke lại trở thành một chàng bad boy đảo hoa, trong khi các đồng đội của Naruto đều có tính cách trái ngược với bản gốc. Sakura ngược lại trở thành người mồ côi khi cha mẹ cô đã hy sinh vì làng. Khi đang cố gắng tìm cách thoát ra, Naruto bị truy đuổi bởi bản thể khác của mình, Menma. Người trong thế giới này nắm giữ sức mạnh cửu vĩ và đứng về phía Akatsuki. Naruto buộc phải đối mặt với sự thật rằng dù có cha mẹ hay không, cậu vẫn phải tìm ra giá trị bản thân. Với sự giúp đỡ của Sakura, cậu đối đầu với Menma và đánh bại hắn, đồng thời phá vỡ thuật của Tobi, trở về thế giới thực. Bộ phim khép lại khi Naruto nhận ra giá trị của chính mình không nằm ở việc có cha mẹ hay không, mà ở tình cảm mà cậu dành cho những người xung quanh. Road to Ninja là một trong những movie Naruto có cốt truyện độc đáo và sâu sắc nhất. Thay vì một câu chuyện về chiến đấu đơn thuần, bộ phim khai thác chủ đề gia đình, bản ngã và giá trị bản thân. Điều này tạo nên một Naruto khác biệt, không chỉ chiến đấu vì lý tưởng mà còn đối diện với chính nội tâm của mình. Điểm mạnh nhất của movie này chính là thế giới song song đầy thú vị, nơi mọi nhân vật có tính cách trái ngược với bản gốc. Từ Sasuke lãng tử, Hinata tsundere đến Kiba mọt sách, tất cả đều khiến fan thích thú. Tuy nhiên, phản diện Menma dù có sức mạnh lớn nhưng không quá ấn tượng, chủ yếu chỉ đóng vai trò đối lập với Naruto mà không có động cơ rõ ràng ngoài việc phục vụ Tobi. Và như lúc nãy tôi có nói ở phần đánh giá The Last, tại Road to Ninja, khung cảnh Sakura hỗn láo với bố mẹ, mong cha mẹ không tồn tại. Sau khi than vãn xong thì lại khó chịu vì Naruto không đồng ý kiến với mình, cho rằng nếu là Sasuke thì sẽ hiểu được lòng cô. Điều này đã khiến cô trở thành tâm điểm bị chửi. Và điều mà tôi thấy khá thú vị là chi tiết này trước khi bị soi ra thì một số bộ phận fan Sakura khen lấy khen để, nhưng khi bị soi thì quay sang chửi studio Jim Sakura, dù đây là movie do chính cha đẻ sáng tác. Cuối cùng là fan của hai cô Hinata và Sakura thường xuyên lấy hai movie này ra cà khịa chửi nhau. Thôi giờ quay lại mặt hình ảnh.
Road to Ninja vẫn giữ chất lượng tốt như các movie Naruto khác. Những cảnh chiến đấu mượt mà, đặc biệt là trận Naruto vs Menma, với hiệu ứng chakra cửu vĩ vô cùng mãn nhãn, khung cảnh thế giới song song cũng được chăm chút tỉ mỉ, khiến fan không khỏi ngạc nhiên với những chi tiết nhỏ làm thay đổi toàn bộ cách nhìn về nhân vật. Nhạc phim tiếp tục là một điểm sáng lớn. Ca khúc chủ đề Broken Youth của Aqua Times mang đến một cảm giác hoài niệm và trưởng thành, phản ánh đúng tinh thần của bộ phim. Bên cạnh đó, những bản nhạc nền khi Naruto đấu với Menma hay phân cảnh cảm xúc về cha mẹ Naruto cũng được xử lý tinh tế, giúp đẩy mạnh cảm xúc người xem. Được sự đánh giá cao từ cộng đồng fan hâm mộ, Đường tới Ninja đặc biệt được chú ý ở cách khai thác tâm lý nhân vật và thế giới song song đầy sáng tạo. Nhiều người cho rằng đây là một trong những movie hiếm hoi khiến họ cảm thấy đồng cảm thực sự với Naruto. Tuy nhiên, một số ý kiến lại cho rằng kết phim hơi nhanh và phản diện không đủ mạnh, khiến trận chiến cuối cùng chưa đạt đến đỉnh cao như mong đợi. Tổng kết lại, Road to Ninja là một trong những movie Naruto xuất sắc nhất, không chỉ vì những trận chiến mãn nhãn mà còn nhờ cách khai thác nội tâm nhân vật một cách sâu sắc. Bộ phim mang đến một thế giới song song thú vị, giúp fan nhìn Naruto dưới một góc nhìn mới. Dù có một vài điểm trừ nhỏ, nhưng đây chắc chắn là một phần movie không thể bỏ qua đối với bất kỳ ai yêu thích Naruto. Và đó là bảng xếp hạng top những movie Naruto đáng nhớ nhất. Từ những trận chiến nghẹt thở, những màn tái ngộ bất ngờ cho đến cả những giây phút đầy cảm xúc. Mỗi movie đều có một nét riêng đáng để trải nghiệm. Dù bạn thích những pha combat cháy nổ hay những khoảnh khắc xúc động, thì chắc chắn vẫn có một bộ phim Naruto dành cho bạn. Còn bạn thì sao? Các bạn có đồng ý với bảng xếp hạng này không? Hay có bộ phim nào mà bạn cho là đỉnh của chóp mà tôi đã bỏ lỡ? Comment ngay bên dưới để chia sẻ suy nghĩ của các bạn nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để nút chuông thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những bảng xếp hạng thú vị sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!